đối tượng giết người vượt ngục và mắc bệnh Covid-19, đó là Nguyễn Kim An, đã bị bắt vào lúc 1 giờ sáng ngày 16 tháng 7 tại Hiệp Bình Phước, thành phố Thủ Đức thuộc thành phố Hồ Chí Minh khi vừa ra khỏi nhà của một tài xế giao hàng, nơi mà đối tượng sinh tá túc hôm trước đó. Theo đó, sáng ngày 16 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết 1 giờ sáng cùng ngày đã bắt được đối tượng giết người mắc bệnh Covid-19 trốn khỏi nơi giam giữ khi y đang lẩn trốn tại phường Hiệp Bình Phước, thành phố Thủ Đức. Ngay sau đó, hình ảnh ghi lại thời điểm tử tù bị bắt cũng đã được chia sẻ. Theo đó, do tử tù mắc bệnh Covid-19 và lo ngại lây lan dịch bệnh nên đối tượng đã được mặc đồ bảo hộ, che kín từ đầu đến chân, đồng thời quấn băng keo dính xung quanh người để đề phòng đối tượng tiếp tục bỏ chạy. Theo thông tin ban đầu, sau khi trốn khỏi trại tạm giam Chí Hòa, tử tù Nguyễn Kim An đã bỏ trốn đi nhiều nơi và đi đến thành phố Thủ Đức. Đến khoảng 20 giờ ngày 15 tháng 7, một tài xế xe ôm giao hàng thấy người ăn xin ngồi bên lề đường tại thành phố Thủ Đức nên đã dừng xe cho người này 10.000 đồng. Đối tượng An ngồi kế cạnh người ăn xin và nhờ người chạy xe ôm chở mình về quận Tân Bình. Người chạy xe ôm không đồng ý vì phải về nhà sớm ăn cơm với vợ. Sau đó An xin người xe ôm trở về bến xe miền Đông thuộc quận Bình Thạnh. Trên đường đi, An nói không tìm được chỗ thuê phòng và xin tài xế xe ôm cho ngủ nhờ một đêm. Sáng hôm sau thì sẽ rời đi. Người chạy xe ôm đã thuận tình và đồng ý chở An về nhà trọ của mình ở phường Hiệp Bình Phước. Đến khoảng 0 giờ sáng ngày 16 tháng 7, Nguyễn Kim An nói có người bạn đến đón nên xin rời đi. Khi An ra tới quốc lộ 1 thì bị các cảnh sát thuộc Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an thành phố Thủ Đức bắt giữ. Ngay sau đó, Nguyễn Kim An đã được đưa về trại tạm giam Chí Hòa để điều tra theo xử lý pháp luật hình sự. Người chạy xe ôm cũng đã được kiểm tra lấy mẫu đối với tài xế này và đang chờ kết quả do có tiếp xúc với Nguyễn Kim An đang mắc dịch Covid-19. Trước đó, vào chiều tối cùng ngày 15 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã đối với Nguyễn Kim An sinh năm 1995, quê quán tại Tánh Linh, Bình Thuận, với tội danh trốn khỏi nơi giam giữ theo quy định tại điều 386 Bộ luật hình sự. Đây là một đối tượng giết người cướp tài sản vào năm 2015. Ngày 13 tháng 7 năm 2021, Nguyễn Kim An đã trốn khỏi trại tạm giam Chí Hòa trong khi đã bị nhiễm bệnh Covid-19. Hiện An đã được đưa về trại tạm giam Chí Hòa để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật. Theo hồ sơ, ngày 25 tháng 2 năm 2014, An đã nảy sinh ý định cướp xe máy nên đã đi mua thuốc an thần rồi hẹn nạn nhân đi uống cà phê tại quận 6. Nhưng bất thành do nạn nhân thấy nước đắng và đã nhổ ra. Đến tối ngày 26 tháng 6 năm 2014, An tiếp tục hẹn D đến nhà của mình tại đường Cộng Hòa. Đến nhà của mình tại đường Cộng Hòa thuộc quận Tân Bình, rồi pha thuốc an thần vào nước cho nạn nhân uống. Qua thời gian ngắm thuốc, An tưởng nạn nhân đã chết nên nhét vào bao tải và chở đi đến cầu Phú Mỹ thuộc quận 7 để ném xuống sông. Nhằm mục đích xóa dấu vết, An đã dùng điện thoại di động của nạn nhân gọi cho người thân là mẹ của nạn nhân, bịa chuyện là An đã bị bắt cóc và đòi 500 triệu đồng tiền chuộc. Sau đó thì An đã bị bắt giữ. Vào năm 2015, An đã bị Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh xét xử và tuyên án tử hình về tội giết người cướp tài sản. Kênh Ký Sự 075 cảm ơn quý vị và các bạn đã xem bản tin.